Hello, chào mừng mọi người đã trở lại với channel của mình, channel Awadise. Thì hôm nay mình sẽ làm một cái clip nói về các cách gọi những cái món, những cái thông tin ở trong lĩnh vực bể cá biển mà rất là thông dụng, nhưng mà đối với những anh em mà mới chưa có chơi cái món cá biển, hoặc là mới chơi, mới tham gia, mới tìm hiểu á, thì nhiều khả năng là mình sẽ không có biết được là mình đang nói về cái gì á. Đó, thành ra là hôm nay mình sẽ làm một cái clip mình nói về những cái chuyện đó, một cái clip cũng cơ bản thôi. Rồi thì cái lúc mà mình quay cái clip á, thì nó là cách đây khoảng 6 tháng hay là 8 tháng gì đó. Thì ở thời điểm hiện tại mình làm clip này á, là đúng ngay cái ngày mình đăng luôn ha. Thì hôm nay mình quay thì nhiều khả năng là sẽ edit xong trong tối nay, hoặc là ngày mai gì đó mình sẽ đăng lên kênh, là tháng 3 năm 2022. Nhưng mà cái lúc mà mình quay những cái clip đầu tiên mà mình sẽ up lên kênh á, là nó là khoảng tháng 8, tháng 9 hay là tháng 6, 7 gì đó, không nhớ nữa, năm 2021, là cách đây khoảng 6 tháng, 8 tháng rồi. Thành ra là cái thời điểm nó sẽ hơi bị lệch nhau một chút. Thì cái lúc mà mình quay clip á, thì mình lại bị tâm niệm trong đầu á, là cái clip này nó chỉ đến được với những bạn mà đã chơi cá biển rồi ha, đã chơi cá biển rồi. Thành ra là có một số cái từ á, mình dùng một cách rất là vô tội vạ, cái nghĩa là mình dùng trên cái tâm thế là mọi người đã biết về cá biển rồi á. Nhưng mà vừa rồi mình up cái clip đầu tiên lên á, có một anh vào hỏi là cái skimmer là cái gì. Thì lúc đó mình mới nhận ra là mình tự nhiên mình mở hộp cái skimmer là cái clip đầu tiên ở trên kênh đó. Thì vô tình là có một số anh em mới chơi thì sẽ không biết nó là cái gì hết. Thành ra là những cái clip về sau là sẽ có một số cái từ mà mình sử dụng, và nó cũng rất là thông dụng thôi, nhưng mà đối với anh em nào mới chơi thì nhiều khả năng không biết. Thành ra mình làm trước một cái clip để mình giải thích và phân loại trước một số cái thông tin, hay một số cái gọi là một số cái từ mà mình sử dụng để gọi những con san hô hay là sao đó. Rồi thì trước hết á, là mình sẽ đi vào cái phần phân loại san hô ha, phân loại san hô. Thì ở đây mình nói phân loại thì nghe nó hơi cao siêu, nhưng mà thật ra nó chỉ là cái cách mà mình gọi những con san hô này theo cách hiểu của mình ở trong những cái clip tiếp theo mà mình sẽ up lên kênh đó, chứ không phải là mình là nhà phân loại san hô nha. Mình không phải là nhà nghiên cứu phân loại san hô gì hết. Thành ra là mình chỉ làm clip này để mình giải thích cái cách mà mình gọi những con san hô ở trong những cái clip sau, chứ không phải là mình nói là cách gọi này là đúng nha, đúng hay sai gì đó mình không biết, mà mình cũng không có nhu cầu tranh luận. Thành ra là sau khi xem clip này thì anh em nào mà muốn gọi san hô như thế nào đó thì tùy anh em. Mình hoàn toàn có thể gọi theo cách của anh em, miễn sao anh em vui là được. Ví dụ như anh em gọi con san hô táo là con san hô mềm cũng được, nếu rời vô thấy mềm mềm kêu san hô mềm, kệ anh em không sao hết, muốn gọi gì gọi. Nhưng mà trong khuôn khổ clip này mình muốn là chia sẻ cái cách mà mình gọi ha, cái cách mình gọi để cho anh em nào mà mới chơi hoặc là chưa có chơi cá biển á, thì khi mà mình xem những clip sau mình sẽ không có bị hoang mang. Ví dụ như tự nhiên mình nghe LBS, SBS là cái gì. Cái lúc mà mình mới chơi mình coi clip của một số anh em chia sẻ cũng gọi một cách rất là hồn nhiên là LBS, SBS, thì mình cũng không hiểu nó là cái gì. Mà cái lúc mình tra Google á, lúc đó mình chưa có khái niệm gì hết á, mình chưa có tham gia gì, mình chưa có chơi gì hết á. Lúc mình tra Google thì nó cũng sẽ rất là khó ha. Lúc đó mình bị hiểu nhầm, là con LBS là con san hô mềm và con SBS là con san hô cứng, nhưng mà thực ra không phải. Ha. Rồi bây giờ mình sẽ đi vào cái phần phân loại san hô luôn ha. Thì theo cái cách mình hiểu á, mình nói lại lần nữa là theo cách mình hiểu và mình sử dụng trong cái clip sau thôi nha, chứ không phải là mình nói là mình đúng ha. Anh em có thể, tại vì mấy cái này mình thấy tranh luận rất là nhiều, xíu nữa mình sẽ nói cho anh em biết cái chỗ nào mà tranh luận. Rồi thì thứ nhất, mình phân loại san hô thì mình sẽ phân ra 4 loại. Rồi ok, cái loại thứ nhất ha. Cái loại thứ nhất là san hô mềm. Mình số 1 san hô mềm ha. Mình gõ đơn giản ở đây thôi, tại vì không phải là clip chuyên sâu gì ha. Đáng lẽ mình phải làm slide, nhưng mà làm slide sẽ tốn thời gian lắm. Nếu mà có cơ hội thì sau này mình sẽ làm slide. Mọi người để ô bên đây nha, đừng để ô dịch nha. Rồi, thứ nhất là san hô mềm. Thì san hô mềm là nó mềm ha, nó mềm.
Nó mềm thì ở bên tiếng Anh á, thì nó gọi là san hô mềm luôn ha. Thì cái từ mềm có nghĩa là soft, còn cái san hô là coral, thì san hô mềm là soft coral. Thì nếu mà anh em bấm soft coral thì nó sẽ ra một số cái loại san hô mềm cho anh em biết đó. Thì mình trừ cái hình đầu tiên ha, trừ cái hình đầu tiên. Hình đầu tiên là con diêm, không phải san hô mềm đâu. Rồi đó, thì anh em có thể nhìn thấy một cách sơ bộ những con san hô nào là san hô mềm. Thì ở đây có một cái hình tổng hợp cũng khá là ok đó, cũng khá là ok, mình thấy cũng khá là ok. Rồi những con san hô mềm là như thế nào, là nó không có xương. Những con san hô không có xương ha, con san hô nào không có xương thì gọi là san hô mềm. Và nó polyp nó lớn và nó mềm. Mọi người nhìn là cũng biết nó mềm rồi ha, nhìn là thấy nó mềm rồi. Đây, mấy con quỷ này là mềm hết nè. Con này con cỏ nè, con này là con gì mình cũng chả biết nữa. Nói chung là san hô là nó nhiều loại lắm, mình cũng chưa có biết hết đâu. Đó. Rồi ở đây cũng là hình một số loại san hô mềm như là con doa nè, con cỏ nè, doa có nhiều loại doa, rồi clover nè, tree ha, tree, rồi cỏ Mỹ, cỏ gì tà lé đó. Đó thì mấy con này là mấy con san hô mềm. Thì cái mấu chốt của con san hô mềm đó là nó không có xương, nó không có cái khung xương, nó chỉ là một cái cục thịt thôi, nó chỉ là một cái cục thịt đó, cái cục thịt thôi ha, nó không có khung xương đó. Thì ở đây mình sẽ cho mọi người biết một số cái con mà san hô mềm thông dụng mà mọi người có thể gặp trong cái thú vui cá biển này. Thứ nhất là con tree ha, cái con tree. Rồi con tree là con san hô cây này nè, tree coral đó, như mọi người thấy ở trong hình này là con san hô tree, thì con này nó là con san hô mềm, nó không có xương ha, nó không có xương. Đây đó, cái hình rồi nãy đây, cái hình này rất là rõ ràng luôn ha. Đó, cái này là nó dính vô cục đá, dưới đây là cục đá, còn ở trên đây là toàn bộ là thịt, toàn bộ là thịt không hề có xương, thì mình gọi nó là san hô mềm ha. Trong nhóm san hô mềm thì đây là tree. Thì tree thì có 3-4 loại tree á, mình chả có biết loại nào là loại nào á, như tree Indo, tree Úc, tree Việt Nam gì đó thì tùm lum lá, mình không biết cái nào là nào hết. Nói chung là anh em cứ qua tiệm coi con nào đẹp mình mua, dù mình mua 200 ngàn hay mốt mình phát ra mình bán 200 ngàn vậy thôi, chứ còn mình cũng chả biết con nào là con nào hết ha, mình cũng không quan tâm lắm. Anh em cứ anh em chơi thời gian thấy người ta tranh luận gì tri Indo, tri Úc gì ai biết được. Chỉ có cái ông nào mà ổng lặn xuống dưới biển á, may ra không biết được cái con đó là cái con gì, chứ còn nhiều khi là cái con mà mình đang gọi là tri Úc mới biết đâu là cũng nằm dưới biển Việt Nam, cũng không ai biết được, cũng không ai xác nhận được ha. Nên thôi mấy cái này mình không có tranh luận, mình cũng không rành, mình chỉ biết nó con này con tri vậy thôi. Đó, nó sẽ không mềm ha. Rồi nó cũng khá phổ biến. Rồi tiếp theo là con nấm. Con nấm thì tên tiếng Anh đó là toadstool đúng không ta? Coi thử. Đó, con này là toadstool coral ha. Cái từ này là từ gì mình cũng chả biết nên mình gõ qua bên Google dịch coi. Nó cũng không có dịch được ha. Rồi thôi kệ đi, nó ở Việt Nam thì gọi là con san hô nấm ha. Con san hô nấm thì cái hình thù nó sẽ giống như cái nấm đây. Hình này rất là rõ ràng luôn, và cái phần này nè là nó dính xuống dưới lại cục đá, còn nguyên khúc trên đây là thịt không à. Thì nó không có xương thì gọi là con san hô mềm ha, con san hô mềm thì theo cái cách phân loại của mình. Rồi thì nấm thì nó cũng vậy, nó cũng có nấm Úc, nấm Indo gì đó tùm lum la, nấm Mỹ gì này nè. Mấy con này thì ngoài shop sẽ gọi là nấm Mỹ. Thì những cái polyp của nó rất là dài ha, rất là dài. Còn con nấm nào mà xấu thì mấy anh em sẽ gọi là nấm Việt Nam. Cứ con gì xấu là gọi là Việt Nam hết. Ví dụ như con này mình chắc là nấm Việt Nam á, màu chả có gì hết thì chắc là Việt Nam. Con nào thấy xấu á là mấy shop kêu đồ Việt Nam hết, còn nào đẹp thì kêu là Mỹ, Úc, Indo ha. Rồi thì con nấm là nó như vậy, nó bự lắm nha, con này nó bự lắm, bự vãi đái luôn á. Rồi thì ở đây cái màu đẹp như nè là hay bị kêu là nấm Mỹ rồi nè. Nó nấm thì nó có con polyp ngắn, có con polyp dài. Rồi con san hô nấm ha. Rồi tiếp theo là con doa thì đây, doa ha. Rồi doa, con này thì ở Việt Nam hay gọi là cúc áo ha. Cúc áo thì cái con này nó cũng không có xương, nó nhỏ xíu à. Con này nhỏ nhưng mà nó mọc theo kiểu lan ra. Đó, như một cái colony của nó là mọc lan ra rất là nhanh ha. Đó, anh em nào chơi thì mình có thể kết hợp ví dụ như là nấm ở đây. Vậy mình nói lộn, đây là con doa. Ví dụ doa này có rất là nhiều loại doa là mình thấy đa dạng nhất luôn á. Đa dạng chắc thua SBS thôi quá. Đó thì doa thì con này nó cũng không có xương đó.
Đây cái hình này nhìn rõ cái thân của nó nè, nó nhỏ xíu à, đó nhỏ xíu à ha. Đó cái khúc này là cái khúc thân của nó và nó bám lên một cái nền là cục đá hoặc là cái frag của mình á, cái đế frag á. Đó, cái đế san hô, cái đế ấy san hô, đế để gắn san hô á, đó thì nó dính vô đó ha. Đó thì nó là con Zoa, cái tên đầy đủ của nó hình như là Zoanthid. Đó, tên đầy đủ của nó là vậy, nhưng mà thường là mình gọi vắn tắt là Zoa. Còn ở Việt Nam nếu mà dùng từ thuần Việt thì thấy mấy shop hay gọi là cúc áo. Đó thì con san hô này, chính cái con này là cái con đang gây tranh cãi ha. Thì một số bạn phân loại nó sẽ xếp cái con này vào một cái nhóm khác là nhóm Zoanthid luôn, nó không có xếp vào san hô mềm. Tại vì người ta nói là cái con này được chứng minh là nó có một số cái hoạt động nó không có giống như một con san hô, nó không có giống như một con san hô. Thì lúc đó người ta không có xếp nó vào một nhóm san hô nữa mà nó xếp vào một nhóm gọi là Zoanthid luôn ha. Đó thì đó là gây tranh cãi, nhưng mà trong khuôn khổ những cái clip của mình thì mình gọi nó san hô mềm luôn ha. Thứ nhất là lúc mà mình cho ăn thì nó vẫn ăn ha, mình cho ăn thì nó cụp lại nó bắt đầu ăn. Và nếu mình không cho ăn nó vẫn sống, nó quang hợp nó sống ha, quang hợp nó sống bình thường dưới ánh đèn của bể nước biển. Thành ra mình cứ gọi nó là san hô mềm đó. Còn anh em nào muốn gọi nó là gì gọi, mình không có tranh luận. Rồi tiếp ha, một con san hô tiếp theo là con san hô cỏ. Con san hô cỏ thì ở nước ngoài cái tên của nó là Green Star Polyp. Rồi cái này là nó kêu là ngôi sao xanh lá cây đó ha, thì mình nhìn nó cũng giống ngôi sao nè. Đó, mình nhìn nó cũng giống như một cái ngôi sao nè, thì gọi là polyp, ngôi sao xanh lá cây ha. Đây là con cỏ, thì con này nó sẽ mọc theo kiểu là mình gọi là encrusting ha, encrusting như vậy nè, encrusting ha. Đó cái từ này là cái từ mà nó mọc theo kiểu là nó lan ra đó, lan ra. Rồi con này là con san hô cỏ ha. Thì thường là mình thấy hiện tại mình thấy có hai loại cỏ, một là cỏ da bò, còn thứ hai là cỏ một là cỏ da bò, còn hai là cỏ nó kêu là cỏ gì. Nói chung là cái tên Việt Nam thì đặt tùm lum với mình cũng không có nhớ rõ. Nói chung là có hai loại, một loại nó mọc dày lên giống như cái tấm da bò. Thì con cỏ này mình thấy xấu hơn con cỏ còn lại, mình quên mất tên rồi ha, mình quên mất tên rồi. Cái con này mình chưa có nuôi nên mình không có dẫn chứng ở đây đó. Nhưng mà cái con này nó mọc theo kiểu encrusting á, có nghĩa là ví dụ như có một cục đá ha, nhưng mà mọi người nhìn vô cái hình này nè, có một cục đá, cái cục này cục layout, mà mọi người tưởng tượng nó là cục layout ha. Xong rồi mọi người mua một cục cỏ về, mọi người để vào trong cái mọi người dán lên cái cục layout này, từ từ nó lan ra thành cục layout, nhưng mà nó không có tạo thành xương nha, nó không tạo thành xương. Thì lúc đó là con này cũng san hô mềm. Hình như có loại cỏ mọc thành xương nữa, thì lúc đó là mình không biết gọi nó là gì luôn đó. Những cái con mà gây tranh cãi là như vậy đó. Có nhiều anh em mà chơi lâu sẽ vào bắt bẻ là ủa có con cỏ nó mọc thành nhánh không. Mình không có bắt bẻ, mình không có muốn tranh luận mấy chuyện đấy. Rồi có một loại tiếp theo nữa là cái tên của nó là Gorgonian ha, Gorgonian nó như thế này, Gorgonian. Cái tên này nó hơi lạ nhưng mà mình bấm lên thì chắc anh em sẽ biết. Này là con san hô mà kêu là san hô cành ha, san hô cành dương gì đó. Cái con này mình không có nuôi, thì có một số shop bán nhưng mà rất khó nuôi ha. Con này mình nghe nói là một số anh em nào đam mê là phải làm một cái bể riêng cho nó và chỉ sưu tầm những cái con như thế này thôi và nuôi trong cái bể đó dòng yếu hay sao đó ha, chế độ dinh dưỡng đặc biệt thì mới nuôi được, còn không là nó sẽ chết rất là nhanh. Nghe nói là chết vận tốc ánh sáng luôn, khó hơn FPS nữa hay sao á. Rồi con này thì mình không rành, mình không có nhu cầu nuôi nên mình không có rành, mình không có tìm hiểu đó. Nhưng mà nó có một thể loại này thì một số bạn phân loại sẽ xếp nó vào san hô mềm, thì thôi mình xếp nó vào san hô mềm luôn ha, tại vì nhìn nó có vẻ như cũng không có khung xương, nó chỉ là cái cành thôi đó, thì mình xếp nó vào san hô mềm luôn. Rồi có một số bạn xếp hạng thì sẽ xếp nó riêng ra nữa, nhưng mà thôi mình cứ gọi nó san hô mềm hết ha, san hô mềm hết đi cho khỏe. Rồi san hô cành dương ha. Rồi đó là một số đại diện tiêu biểu của san hô mềm ha. Rồi đó, những con tóm lại là con nào không có xương thì nó là san hô mềm. Ok, thì mình qua một cái loại san hô thứ hai ha. Thứ hai là con san hô cứng. Rồi san hô cứng này nó sẽ bao gồm hai loại. Thứ nhất là con LBS đó,
chính những cái từ LBS này là những cái từ gây khó hiểu cho anh em mới chơi nè. Mình chỉ muốn giải thích những cái từ như vậy thôi, nhưng mà thôi lỡ mình làm cái clip dài dài luôn. Rồi mình đi vào san hô cứng trước ha. Thì san hô cứng nó mình chia thành hai loại. Thứ nhất là con LBS nè, LBS thì con LBS là viết tắt của từ gì? Đây nó là như thế này. Rồi, đây là rồi large polyp, polyp, stony, coral. Đấy cái từ large polyp, stony, coral này là viết tắt của LBS, là viết đầy đủ của LBS. Đó, mình gọi tắt ra con LBS. Thì cái từ trong cái tên của con LBS á, mọi người sẽ thấy là nó có chữ stony, nó nghĩa là đá, nghĩa là cái con này là con có khung xương, có nghĩa là nó là con san hô cứng. Đó, nó là con san hô cứng ha, nhưng mà san hô cứng, polyp lớn. Thì polyp nó lớn như thế nào? Thì nó lớn đến mức mà mình nhìn thấy được. Đó, ví dụ như những con mà mọi người thấy đây ha, đó là những con san hô LBS, LBS. Thì ở đây có một số loài mọi người có thể thấy, như là con này thì hình như là con này như là con mè ha, con mè đó. Rồi như con này là con acan, con này mình không chắc lắm ha, con này mình không chắc là con acan không. Đây là con búa nè, đó, búa ha. Rồi cái này là con blasto ha. Rồi một số loài khác như diêm nè, blasto nè. Đó, con này như là con donut ha. Rồi candy cane đó. Mấy này là san hô LBS hết nha, san hô LBS đó, LBS. Rồi bây giờ mình sẽ khoan, nãy mình nói chưa, con này là cái con san hô mà nó có xương ha, nó con san hô có xương, thành ra mình gọi nó là san hô cứng. Mà polyp nó lớn, thành ra là mình gọi nó là san hô cứng polyp lớn ha. Rồi con này có xương và có polyp lớn thì gọi là LBS. Thì con này nó phân biệt với lại cái con san hô mềm ở chỗ là nó có xương. Bên san hô mềm cũng có con polyp lớn, như là con nấm Mỹ á, hồi nãy mình chỉ cho mọi người thấy đó. Con đó là anh em nhìn sẽ có thể là mình nhầm với lại con diêm, tại vì nó cũng có polyp giống vậy, nhưng mà thực ra nó là con nấm và nó không có xương, còn con diêm nó là có xương nha. Rồi mình sẽ đi qua một số đại diện tiêu biểu của dòng LBS. Thứ nhất là con sọ ha, san hô sọ. Rồi san hô sọ là Goniopora. Rồi đây là một con san hô sọ, con san hô cũng khá là phổ biến, tại vì con này là thấy ở biển Việt Nam người ta bắt lên cũng nhiều. Rồi thì có con mà anh em nào cũng muốn có, và con mà mình cũng có trong bể, nó chính là con sọ đỏ, san hô sọ đỏ đó. Con này như con mắc tiền nha, con này sọ đỏ nhụy vàng là mắc hơn nữa nha. Nè sọ đỏ thường nè, sọ đỏ thường thì rẻ hơn nhưng mà cũng rất là mắc. Còn ở đây là con san hô này là cái đầu nó nhỏ như vậy là sọ đỏ, nhưng mà vớt ở biển Việt Nam nè. Cái polyp nó khác. Đó thì bây giờ anh em sẽ để ý ở đây ha, đây mỗi cái cọc này là một cái polyp, ha. Đó, còn cái khung xương nó nằm ngay giữa, nó nhỏ xíu à, nó có một cái khung xương. Đó, mình nhìn vậy mình nhìn nó khác gì con san hô mềm không, nhưng mà đúng là cái này mềm thiệt, nhưng mà nó có xương ha, thì mình gọi nó là con LBS. Rồi thì mình thử cái từ sleep con san hô nó ngủ, sọ sleep. Đó, khi nó ngủ nha, nó co lại nè, thấy không? Đó, bình thường nó bung ra là nó dài nè, ha. Cái polyp nó dài một khúc vậy nè. Đó, nhưng mà nó co lại, nó thành như vậy. Thì lúc này cái này là xương nè ha. Đây con này như chết rồi nè. Đó, cái xương của nó như này nè. Đó, mỗi cái polyp nó co vô một cái lỗ. Đó, còn cái này là khung xương. Thì anh em nào nuôi vừa bắt về nuôi là biết liền, tại vì lúc mà trong bịch là nó co lại, nó còn thấy mỗi cái xương không à. Đó, còn lúc về là có ánh sáng, mình bỏ vô hồ mà có ánh sáng thì nó sẽ bung ra như thế này. Đó, như thế này ha. Đó, còn cái khung xương nó như thế này nè. Đó, nó chính là cái khung xương của con sọ ha. Rồi sọ thì có nhiều loại, thì thường là cái sọ mà anh em mua cái sọ mà kêu là sọ đỏ nhập á, đó, con sọ đỏ nhập này, con này nè là cái con dễ sống nhất. Còn mua sọ Việt Nam mấy cái màu này nè thì về là có nguy cơ nó chết nha, có xác suất chết. Còn con quỷ này khó chết lắm. Quỷ này đợt trước mình bị khủng hoảng cái hồ á, bị cái máy nó hư á, chết hết FPS rồi, nhưng mà nó vẫn sống. Đó, rồi ok, mình qua cái loại đại diện tiếp theo, đó con búa.
búa. Rồi búa ha. Búa thì là mình hình như Việt Nam dịch ra từ tiếng Anh luôn á, là con hammer con rồ nè, nhìn nó giống cái búa, nhìn cái polyp nó giống cái búa nè, nhìn cái đầu nó hơi lòi nó giống cái búa. Rồi búa thì anh em nào mà chơi sưu tầm thì cũng dữ dằn lắm á, nhiều loại lắm, nhiều sưu tầm đuối luôn. Ví dụ như đi ra tiệm nè, nhìn hai cái hình này thôi là thấy hai loại nè, chân xanh đầu tím, còn quỷ chân tím đầu xanh đảo ngược này thôi, là ra tiệm là mình thích mua hai loại đúng không, nó đảo lại một chút là thấy cũng mê rồi. Rồi con búa mà mắc tiền là mấy con búa vàng này nè, búa vàng này mắc hơn nhưng mà tùy shop à, tùy shop, có shop sẽ bán con búa vàng này mắc, có shop bán búa vàng này bằng giá búa xanh đó, tùy shop, mọi người phải biết chọn shop. Rồi ok, thì cái con búa vàng nó cũng có 2-3 loại vàng đó, thì tùy anh em, mà mấy cái này mình không có rành lựa đâu, ra đó thì shop nó tư vấn sao mình biết vậy thôi. Anh em thấy đẹp thì mua, không đẹp thì thôi, chứ còn bây giờ nói mà mua mình đi mua cho đúng. Ví dụ như nói con búa, ví dụ như búa Indo chẳng hạn, ví dụ tự nhiên lòi ra búa Indo, búa Úc gì đó, thì lúc đó mình không biết, mình chịu thua không biết con nào là con nào hết ta. Thấy con nào đẹp mua, thấy mắc quá thôi không mua, còn thấy mắc mà thấy vẫn đẹp, vẫn ghiền thì mua ha. Lúc anh em mua giá làm sao thì mình bán ra giá như vậy thôi. Ví dụ như lúc mà thanh lý mình bán ra cái giá đó thôi, còn mình đâu biết nó là con gì, thuận mua vừa bán thôi. Còn nói giờ tranh cãi là con gì mình thua. Rồi con búa này cũng khá là phổ biến ha. Rồi một cái hình ở đây nó thể hiện rõ cái xương của con búa luôn nè. Đó, cái cục dưới đây là cái xương ha, cái xương nè, đó cái phần xương. Rồi để mình thử từ slip. Đây thì con búa khi mà nó ngủ là anh em sẽ thấy nó như vậy ha. Đó, nó co hết polyp lại, và nó lòi cái xương ra nè, nó co hết polyp lại ha. Đó, con búa thì nó chỉ có một cái ô ngủ thôi, còn như con sọ nãy là mỗi cái tua đó, mỗi cái polyp đó là một cái ô ha, nó co lại theo kiểu khác. Còn dưới đây là cái xương này đó, thành ra con này nhìn mặc dù nó mềm nhưng mà nó là con san hô cứng đó, ảo gì đó. Rồi mình tiếp tục qua một cái đại diện siêu phổ biến tiếp theo, đó là con diêm. Con diêm này cũng dịch là từ tiếng Anh qua luôn, là torch. Sorry. Rồi thì đó là con diêm ha, con diêm san hô diêm. Con này là anh em nào mới chơi thì nên có, rất là đẹp ha, màu rất là đẹp, và nó cũng có nhiều loại diêm nữa. Rồi cái con diêm này thì anh em nào mới chơi thì nên có ha, và nó rất là nhiều loại diêm. Thì con diêm này là cái con mà khá là dễ chọn nhất, khá là dễ chọn ha. Thì con diêm nào mà anh em thấy xanh lè xanh lét, xanh từ đầu đến chân, nghĩa là con này nó chỉ chia làm hai phần đó, một phần là cái chân nó, thấy không, và một phần là cái đầu. Nhìn nó sẽ giống cái que diêm. Thì mấy con diêm nào mà cái màu nó xanh lè xanh lét luôn á, như kiểu con này nè, là con diêm Việt Nam ha, diêm Việt Nam. Con này chắc không phải diêm Việt Nam rồi, đây diêm Việt Nam nè, diêm Việt Nam nè, cái chân tím đầu xanh lá cây là diêm Việt Nam này. Con này nhớ mua giá rẻ thôi nha. Rồi cái con nào mà màu xanh lá mà xanh hết từ đầu đến đuôi luôn á, cái đầu nó chỉ xanh hơn cái chân một chút thôi, là con diêm Việt Nam mà. Mấy con đó con này với lại con đó thì rẻ. Rồi tất cả những con diêm còn lại là diêm nhập thì giá nó sẽ cao và người ta sẽ tính theo đầu. Còn mấy diêm Việt Nam này có khi họ bán một con bự chà bá luôn mà rẻ. Đó thì mình có thể chọn cái loại này ha. Đó, còn mấy con diêm còn lại là diêm nhập hết. Thì con vàng này rất là mắc nha, con vàng này rất là mắc, tính theo đầu, tính theo từng đầu. Rồi đây con diêm này là mình nghĩ là diêm đây con này là con diêm Indo nè, con diêm này bên shop. Rồi con diêm này bên shop gọi là diêm Indo này ha. Đó, diêm Indo này thì nó sẽ tính theo đầu ha, đầu 1 triệu gì đó, 1,5 triệu gì đó không biết, 2-3 triệu cũng có. Rồi con diêm xanh này, diêm Việt Nam này đó, Việt Nam nhưng mà màu nó cũng đẹp lắm nha. Con này nước ngoài bán mắc lắm á, tại vì nó Việt Nam nên người ta thợ lặn người ta khai thác được á, thành ra là giá nó rẻ thôi, chứ thực ra nó vẫn đẹp nha. Còn mấy con diêm này Việt Nam, đây này, con diêm xanh này nè, con diêm xanh này Việt Nam nè, đó Việt Nam ha. Con diêm xanh với lại con diêm mà tím đầu xanh á là con diêm Việt Nam á, anh em mua rẻ thôi. Rồi mình thử search cái từ slip này. Đó đây ha, đây đó, tối là nó ngủ, đây đó, một cái cục này là một đầu nè đó, một cái cục này là một đầu nè đó,
nó sẽ chia đầu ra đó ha. Đó nha, như vậy một đầu này đó thì nó co lại thì anh em sẽ thấy cái xương của nó lòi ra, thì nó gọi là san hô cứng, san hô cứng polyp lớn. Rồi diêm này rất là phổ biến, anh em nào mới chơi nên có diêm hơn, còn búa mình thấy không đẹp lắm. Búa polyp nó cùi nhìn nó quẹo quặt sao á, diêm thì nó nhìn nó khỏe mạnh hơn, nhìn nó đẹp, màu sắc phản quang hơi bị đỉnh. Mốt mình quay phim mấy con diêm Việt ngoài kia cho mọi người coi, thì diêm Việt màu nó phản quang ghê hơn là diêm Indo nữa nha. Mà tại vì nó rẻ thôi, nó rẻ là do cái nguồn cung nó lớn thành ra nó rẻ. Rồi theo con mè ha, thì là tiếng Anh đó là frostbound. Frostbound coral mình cũng chả biết tại sao mà là earthbound gì đó, mình không biết, không rành lắm. Rồi đây là con mè ha, con mè này thì mình không có ý định nuôi, mình thấy nó không có đẹp, đó, thì nó cũng là san hô mềm, nó cũng tương tự như con diêm với con búa hồi nãy, không có gì để nói ha. Nó nhìn chắc là nó giống hạt mè, sao kêu nó hạt mè nè. Con này thì một cái đầu, một cái polyp của nó sẽ có nhiều cái chấm, nhiều cái đầu. Như con diêm một polyp là một đầu thôi, còn lâu mới có một cái polyp mà hai đầu. Còn con mè này một cái polyp nó rất là nhiều đầu nè, quá trời đầu luôn ha, chấm này mình thấy con này nó không đẹp, nhìn nó sao nhìn nó biến dị cái gì. Rồi mình thử search từ slip, cũng không có ra được con mè ngủ ha. Nói chung là con mè thì nó cũng sẽ co lại và nó lòi cái khung xương ra thôi, nó là san hô cứng luôn á. Rồi mình đi qua một loại tiếp theo ha, mè thì mình không có ý định nuôi, mình không có tìm hiểu. Rồi tiếp theo là con dẹt đi, con dẹt, con này nuôi được, giờ là elegant đúng không ta. Rồi đây con san hô dẹt ha, con này phải dẹt không ta, đúng rồi, nó đó. Con dẹt thì nó nhìn nó hơi khác mấy con nãy chút, nó có một cái miệng rất là lớn ở đây ha, và nó ăn được nguyên một con cá. Con san hô dẹt này rất là to nha, san hô dẹt nó rất là to và nó ăn được một con cá lớn luôn á. Ví dụ lâu mà anh em nuôi con dẹt mà có con cá này nó yếu, nó té vô miệng con dẹt, nó ăn dẹt quất luôn á. Con này cũng có khung xương ha, có khung xương thì nó là san hô cứng polyp lớn luôn. Này polyp siêu bự luôn á nè, polyp mập ố luôn ha, thấy polyp cực kỳ bự luôn á. Rồi con dẹt ha, con dẹt thì cũng có thể nuôi được, nhưng mà con dẹt thì khó mua được size nhỏ lắm, thành ra là anh em nào hồi nhỏ thì thôi mình té con này ra mua diêm á. Rồi tiếp theo là con chén chưa elegant để mình gõ sai đúng không, thiếu chữ C. Rồi con chén là Trachyphilia, con chén, con này cực kỳ bự, và anh em sẽ thấy nó giống như kiểu nó có thịt không á, nhưng mà cái polyp nó giấu ha. Mình qua tới cái dòng này á, mấy con mà trước cái con này á là mấy con mà polyp nó là xuất hiện thường xuyên lúc ngủ, nó cũng bung polyp, nó cũng không có đi ngủ đâu, cũng không có đi ngủ nhiều đâu. Đó, cái polyp của nó là nó bung ra thường xuyên mà nó quan hợp ở trên mấy cái polyp đó luôn. Còn con quỷ này thường nó trơ cái thịt nó ra, nhưng mà cái polyp nó giấu nha, khi nào mà có đồ ăn, có mùi đồ ăn thì nó bung polyp ra, mình không biết là nó có cái hình nào như vậy không. Đó đây, polyp ha, polyp lớn đó, polyp lớn ha, lòi ra mấy cục polyp này vậy là bự lắm á. Đó, polyp lớn ha. Đây là con chén đá ha, Việt Nam mình gọi là chén đá, chắc nó giống cái chén hay sao gọi chén đá mình cũng không biết nữa. Nè, giống cái chén nha. Đó thì nó nước ngoài thì nó là Trachyphilia nè, rồi tên gì san hô não gì đó lum la không biết, mình cứ gọi nó là chén đá thôi cho dễ ha. Đó thì lúc mà nó ăn á, thì nó sẽ bung polyp ra sau ha, còn bình thường cái hình thù nó sẽ như lúc này đó, và con này rất là bự nè. Đó, này nó có một cục thôi mà, nhưng mà nó bự lên đó, chứ không phải nó đẻ đâu, nó bự lên, bự chà bá ra, bự kinh khủng. Đó, mấy con này thì anh em nuôi thì chắc lâu lắm nó mới bự, nhưng mà anh em nào muốn con bự thì mua ra ngoài tiệm mua con bự, mà con này mình thấy xấu quá. Con này nó rẻ tiền nhất trong mấy con san hô luôn hay sao, lâu có shop còn đem cho không nữa. Nè, thường là mà shop nó sẽ bán con giống vậy nè, thì size nhỏ thôi. Anh em nào mới tập chơi em nuôi này được, mình thấy xấu quá.
nuôi mua bèo mua con búa con diêm gì đó, chứ mua con chén đá xấu quá. Rồi tiếp theo ha, tiếp theo thì mình có con Scully Mia. Đây là con nắp ken đó, thì con này là nó giống như con chén đá nhưng mà nó nhỏ hơn. Nó giống như con chén đá nhưng mà nó nhỏ hơn ha. Đó, thì kêu là nắp ken, nó giống y như con chén đá nhưng mà nó nhỏ hơn. Còn chén đá bự lắm, chén đá nó kêu là cái chén mà thật ra nó bự lắm, nó bự khi bằng cái tô á, kêu tô đá. Đó, con này nắp ken nắp ken nhỏ bằng cái nắp ken á, bằng cái nắp chai coca đó. Đó thì gọi là nắp ken. Rồi thì polyp lớn của nó là như thế này nè anh em, như cái hình này nè ha. Đó, polyp lớn nên lúc mà có đồ ăn thì nó mới bung polyp, còn bình thường nó sẽ ở cái hình thù này để nó quang hợp. Rồi tiếp theo ha là con Akan. Rồi Akan thì thường nó sẽ mọc thành cụm và nó có xu hướng là nó đẻ ha. Đó, thì con này cũng tương tự như con nắp ken với lại con chén hồi nãy, là bình thường nó sẽ giấu polyp, nó trương cái thịt của nó ra. Còn ví dụ như có đồ ăn thì nó sẽ bung polyp đây, mọi người thấy cái polyp nhỏ nhỏ này nó bung ra nha ha. Rồi con này thì nó có xu hướng là nó đẻ. Đó, nó đẻ, mọi người sẽ thấy từng mắt của nó ha, riêng lẻ ha. Cái này là từng mắt đó, lúc mà nó co lại anh em sẽ nhìn thấy rõ từng mắt luôn, và nó có khung xương bên dưới. Đó thì từng mắt ha. Thì cái con này mình đang nuôi ngoài bể, và mình có xu hướng là mình dự định là mình ghép nó như thế này nè. Đó, mình ghép nó nhiều loại nó như thế này nè, nhưng mà một cái dàn như cái hình này thì căng lắm nha, dàn như thế này cực kỳ căng luôn nha. Một cái dàn mà hình con nào cũng độc đáo như vậy hơi bị căng. Mỗi cục này thì anh em có tưởng tượng khoảng 3-4 triệu rồi. Đó, nguyên dàn này chắc phải 20-30 triệu ha. Đó, nguyên dàn này sưu tầm cũng hơi bị lâu và hơi bị tốn tiền mới được nha. Đó thì mình cũng muốn chia sẻ luôn là kêu là Akan, nhưng mà hình như cái này mình không chắc nha, hình như là nó có 2-3 loại Akan. Thì lúc mà anh em muốn mua ghép á, thì anh em đi anh em mua cái con Akan nào mà cái mắt nó nhìn nó rõ nè, mọi người nhìn vô, ví dụ mọi người có thể kêu shop cho mượn cái vợt á, mình chọt vô cái thịt nó thì nó co lại một chút á, mọi người thấy cái mắt nó rõ ra, có nghĩa là mắt nào ra mắt đó. Ví dụ như cái mắt này co lại thì nó không liên quan gì tới cái mắt kế bên ha, cái mắt này co lại không liên quan gì cái mắt kế bên, nó riêng lẻ ra, thì cái đó là cái loại Akan mà chung một loại. Còn có một cái loại Akan nhìn nó cũng giống Akan, nhưng mà cái mắt của nó nhìn nó giống như nó liền nhau á, mình cũng không biết giải thích làm sao để lúc mà mình tìm ra cái bài phân loại Akan thì mình sẽ chia sẻ sau. Đó, còn có một loại Akan là cái mắt nó dính nhau, thì cái loại đó là Akan dữ nha, thì hình như là không có được để gần nhau. Đó, cái đó thì mình không chắc, rồi anh em kiểm chứng lại rồi ấy ha. Thì tốt nhất đó là đi ra thì mình mua cái con nào mà cái mắt nhìn rõ này là nó chung một loại và có thể ghép thành đảo Akan được. Rồi Akan, rồi tiếp theo con Blasto ha, Blasto. Rồi Blasto nó cũng giống như con Akan đó, nhưng mà cái thịt nó như thế này nè, nó lòi như thế này nè, và nó bự hơn, một mắt của nó bự hơn con Akan chút. Nó bự gấp đôi con Akan, không gấp rưỡi à. Đó thì Blasto nó cũng giống vậy, và cái polyp nó cũng giấu đi ha. Thì mình thử fit in coi. Đó, fit in là nó bung polyp ra nè, nó bung polyp ra. Đó, còn bình thường thì nó sẽ trương cái thịt của nó ra, nó để nó quang hợp như thế này ha. Này còn Blasto thì nó cũng theo từng mắt như vậy. Thì Blasto thì theo kinh nghiệm của mình là để gần Akan được, nhưng mà mình nghĩ là ghép như kiểu đó không đẹp. Ví dụ mọi người phải ghép nhiều loại Blasto với nhau để chung làm một cái group á, thành một cái đảo á, thì nó sẽ đẹp hơn. Nó cũng có nhiều loại Blasto lắm nha, cũng đẹp lắm á. Nè, ví dụ như màu này nè, rồi màu đây nè, đó, màu bú xua. Con này là chưa đẹp đâu, có con nó còn nhiều màu hơn nữa, đây nè. Đó, thấy không, màu cực kỳ đẹp luôn. Đó, anh em nào mà làm đảo Blasto cũng ok phết. Nhưng mà tình hình chắc là mình thì mình sẽ không có chơi đảo Blasto, mà mình chơi đảo Akan thôi. Mình tập trung mình chơi Akan với lại san hô FPS thôi. Rồi thì con Blasto này là đại diện cuối cùng của LPS ha. Vẫn còn rất là nhiều loại LPS mình không có liệt kê hết ở đây, mình chỉ ví dụ cho mọi người biết thôi ha, thì mọi người có thể tìm hiểu thêm. Rồi khi nào mà mình mua trúng được con LPS nào ở trong mấy cái clip á, thì mình sẽ nói đó là con LPS cho mọi người biết. Rồi ok. Rồi
Rồi ok, mình xong phần LPS và bây giờ mình qua cái loại san hô tiếp theo. San hô tiếp theo ha, 2.2 đi. SPS. SPS. Rồi SPS là viết tắt của từ gì? Chắc anh em cũng đoán được. Small Polyp Stony. Rồi, đây ha. Rồi đây là con SPS là viết tắt của từ Small Polyp Stony ha. Có nghĩa là san hô cứng, polyp nhỏ. Thì polyp nhỏ cỡ nào? Cực kỳ nhỏ luôn, nhỏ xíu, nhỏ mà mình không có thấy. Có đôi khi là mình không có thấy được cái polyp luôn á. Đây ví dụ như một ví dụ mà không thấy polyp, đây con táo ha. Mọi người nhìn vô thấy nó giống như một lớp bằng phẳng nhưng mà phải soi, super soi luôn á mà mọi người mới thấy được cái polyp nó cực kỳ nhỏ, nhỏ xíu. Đó, như thế này nè, chút mỗi cái chấm này là một cái polyp này, cực kỳ nhỏ luôn. Đây hình này ha, đó mỗi cái bông này là một cái polyp này, cực kỳ nhỏ. Thì mình gọi nó là san hô cứng polyp nhỏ. Thì san hô cứng polyp nhỏ thì nó thường, thì mình gọi nó SPS luôn ha, giờ mình gọi nó SPS luôn ha. Thì thường là nó sẽ mọc thành nhánh, nó sẽ xây dựng một cái khung xương lên. Rồi cái cây nó mọc tới đâu, nó mọc như một cái cây vậy đó, nó mọc cứ dài ra và nó phát triển không ngừng ha, và từ từ nó sẽ thành một cái rạn san hô. Rồi cái con SPS đó, thì thường nó mọc ra từng nhánh và nó sẽ mọc càng ngày càng bự và nó tạo thành một cái rạn san hô ha. Ví dụ như con này thì nó sẽ mọc nhánh ra đó, mọi người thấy cái hình thù nó vậy thì nó sẽ có xu hướng là nó mọc thành nhánh ra nữa ha, nó mọc ra và càng ngày càng bự. Rồi hoặc là cái con như là con táo á, là con này là form dĩa này, thì nó sẽ mọc cái vành nó bự lên và nó sẽ xếp nhiều tầng lên nữa đó, và nó mọc cái nghĩa là nó xây dựng cái khung xương của nó theo cái chiều hướng nó mọc luôn. Còn con LPS thì cái xu hướng nó xây khung xương nó sẽ thấp hơn, nó đẻ lâu hơn, nó có khung xương nhưng mà nó đẻ chậm hơn là con SPS. SPS nó sẽ mọc nhanh hơn, nó mọc nhanh hơn nè. Hình thù nó như thế nào thì nó sẽ xu hướng của nó là sẽ mọc ra hoài luôn và nó sẽ hình thành những cái rạn san hô ha. Và lúc nó chết đi thì những cái khung xương này nó sẽ thành đá san hô, và mấy cái đá san hô đó thì mình nhặt về mình làm đá layout hay là các kiểu, thì nó chính là cái xương của san hô luôn. Ở đây là một con tổ chim nè, tổ chim nhìn nó giống cái tổ chim. Rồi cái này thì nói thì chắc nói mấy tiếng đồng hồ cũng không hết được thông tin về SPS, LPS luôn á, nên mình qua cái phần một số đại diện tiêu biểu của SPS ha. Thì thứ nhất là con táo đi. Con táo là Montibora. Đây là một đại diện tiêu biểu, rất là tiêu biểu của SPS luôn. Thì anh em nào mà mới bước chân qua từ LPS qua SPS thì tất nhiên là anh em sẽ có con này. Con đại diện rất là tiêu biểu của SPS. Và nó là cũng thuộc dạng nhóm là dễ chơi nhất của SPS này ha. Rồi thì con này là nó cũng có nhiều loại lắm. Thì nó sẽ mọc thành một thành dĩa đó, khung xương của nó là thành từng dĩa như vậy, rất là đẹp ha. Thì những cái con nào á, mà con táo nào mà mọi người không có thấy được cái polyp, cái này mình super soi luôn, mình để sát mặt kính, đưa sát mắt vô mới thấy được cái polyp của nó đó. Con nào mọi người soi mọi người không thấy polyp nó đâu hết, ví dụ như mấy con này nè, nhìn không thấy polyp của nó đâu hết. Thì con này là cái con táo mà theo kinh nghiệm của mình là nó sẽ mọc được hình dĩa ha, nó sẽ xây tự mọc thành ra cái dĩa như thế này đó, hình như thế này đó. Thành cái dĩa như kiểu nấm linh chi rồi vậy đó. Đây mọc thành cái dĩa như thế này, nó tự xây khung xương cho nó. Rồi còn một cái dòng khác cũng gọi là táo, nhưng mà cái polyp của nó, cái màu nó khác với lại cái thịt. Đây con này cũng là táo ha, cái polyp của nó màu khác với cái thịt. Thì mấy con này nó có xu hướng là nó sẽ mọc theo kiểu encrusting, có nghĩa là nó mọc lan ra ha. Nó mọc lan ra thì cái lúc đó mình cũng chả biết gọi nó là cái gì luôn, nó mọc lan ra. Nhưng mà đúng cái con này luôn á, nó thích thì nó mọc lan ra, còn nó thích thì nó có thể nó mọc thành xương nha nè, đó nó vẫn có thể mọc thành xương, và nó còn mọc lan nữa, nó encrusting ha. Tương tự mấy con này cũng vậy, nhưng mà cái xu hướng của nó sẽ tạo hình dĩa hơn đó. Mấy con mà không màu khác này, còn mấy con mà cái polyp của nó màu khác đó, thì mình thấy xu hướng nó sẽ mọc lan hơn. Thành ra là nếu mà anh em để một cái con polyp, một cái con san hô táo mà loại này nè, nó có tên hết đó nha, ví dụ như con này là Sunset Montibora, nhưng mà trong khuôn khổ này thì mình không có nhắc, mình chỉ nói sơ thôi.
đó, là một số con mà cái polyp của nó cái màu khác như thế này nè là nó mọc, nó sẽ có xu hướng nó mọc lan ra đó. Và lúc mà nếu mà nó thuận tiện do cái dòng chảy của nó gì hết á, mình cũng không rành thì nó sẽ mọc thành xương được ha. Đó, nó biểu hình xương, ví dụ như ngay cục này, mà đây nó đang mọc lan này đó. Đó thì nếu mà anh em mà cái dụng bí của anh em muốn cái con táo đó nó mọc và nó thành một cái dĩa ở ngay một cái vị trí nào đó trong bể, thì anh em chọn những con san hô táo này nè. San hô táo mà cái nè, thường là nó có 3 loại: hồng, tím với lại xanh lá cây đó, như cái con này nè. Đó, mấy con này là nó sẽ mọc nó có xu hướng nó mọc thành dĩa, nó xây dựng khung xương ra. Còn ví dụ như anh em đang muốn dụng ý nó là mọc thành một cái rạn san hô mà nó thành dĩa giống như vậy, mà anh em mua nhầm cái con này thì nó không mọc được vậy đâu nha. Nó mọc mấy con này thì nó lại có xu hướng là nó mọc lan ha. Rồi đó, mình nói sơ sơ về táo Montipora ha. Rồi mình đi xem một cái đại diện tiếp theo của FPS, đó là Acropora. Loài này cực kỳ khủng, cực kỳ nhiều loại đó. Cái này là một cái chi và rất là nhiều loài, mình nhìn thấy quá nhiều kinh khủng luôn. Và cái loài này là loài hình như là đỉnh chóp khó nuôi của FPS, top những con khó nuôi á, là hình như là level cũng gần cuối rồi đó ha. Top con nào mình không biết, nhưng mà con này là top rồi đó. Nè, cái con này nó rất là nhiều loài khác nhau, rất là nhiều ha, mình không biết được. Mình hy vọng là trong bể mình nuôi được khoảng 3-4 loài là mừng rồi, nhưng mà cái này mình nghĩ chắc cũng cả trăm loài quá. Mình chưa có tìm hiểu hết, nhưng mà mình có coi sơ qua, anh em chỉ cần search Acropora nó ra một nồi đủ cái màu hết. Đây, một cái hình này thôi là toàn Acropora không á nha. Rồi trong Acropora thì nó sẽ chia thành nhiều cái form ha. Đó thì anh em ví dụ như mình mà sưu tầm hết tất cả những cái loài Acropora thì rất là khó. Cái điều kiện mình nó không có. Đó, thành ra là người ta thường là ví dụ như trong cái Acropora thì người ta lại chia ra là theo cái form thì nó sẽ có khoảng 2-3 form gì đó. Thứ nhất là cái form mà nó thành một cái khối như thế này. Em thấy cái rạn san hô, cái này nó không phải cái dĩa nha, nhưng mà nó tạo thành cái khối đó, nó mọc ra từng nhánh như thế này, tạo thành một khối. Thì cái phần phía bên dưới của cái khối này là nó tối đen luôn. Thành ra ví dụ như mình mua cái con mà nó như thế này, ở ngoài bể mình đang có một con san hô Việt theo cái form này nè, thì lúc mà nó mọc được thành colony, nó thành một cái rạn như thế này thì nó sẽ che tối hoàn toàn khu dưới ha. Thành ra là lúc mà anh em đặt vị trí, đặt cái con này nên để thấp thôi, hoặc á, nếu mà để cao thì bên dưới cái con này không có được có cái gì hết, tại vì về sau nó mọc lên thì nó sẽ che dưới tối ha. Nè, nó thành những cái mảng như thế này luôn, và nó che hoàn toàn ánh sáng phía dưới nó luôn. Rồi một cái form thứ hai là cái form nhánh nè, con này cũng Acropora luôn, nhưng mà nó là Acropora nhánh đó. Thì nó sẽ mọc thành nhánh như thế này. Thì đối với trường hợp này thì anh em để đâu cũng được, tại vì nó sẽ che ánh sáng một phần thôi. Thì ở dưới này mình có thể để LPS thì nó cần ánh sáng ít hơn FPS. Nên là ví dụ như trong cái quá trình mà mình sắp xếp layout trong bể thì mình có thể để những con này ở những cái vị trí như thế nào đó, ví dụ như trên con FPS, ở trên con LPS ha, ở trên LPS thì nó sẽ vẫn còn để cho ánh sáng le lói qua được. Còn như con này mà mình để con LPS ở dưới nó là coi như là nó che hết ánh sáng luôn ha. Rồi mình qua một cái đại diện tiếp theo, Acropora thì rất là nhiều rồi. Rồi qua một đại diện tiếp theo là Stylophora. Rồi con này ở Việt Nam gọi là tổ chim. Rồi tại sao gọi là tổ chim? Thì nếu mà muốn thấy cái tổ chim thì bắt buộc mình phải thêm một cái từ, nó là từ colony. Colony là một cái cụm san hô mà nó mọc lớn rồi. Đó ha. Đó, như đây này, đó, nó sẽ mọc thành một cái cụm và cái hình thù nó tròn, giống như là cái tổ chim. Đó. Đây. Đó, nhìn nó như cái tổ chim. Rồi con này là cũng là top những con dễ nuôi nhất, là cái con màu tím này nè. Thường con màu tím này là giá rẻ mạt nhất luôn, nó xấu nhất luôn. Cái màu tím này, cái màu mà trong bể nó xấu nhất luôn, mình thấy vậy. Thường nếu mà con Stylo này thì anh em nếu được anh em mua con màu hồng á, con màu hồng hoặc là con màu xanh lá cây nè. Đó, xanh lá cây thì vào bể nó sẽ rất là đẹp. Con này mình thấy rồi, ngoài đẹp kinh khủng. Đó, còn con màu tím nè, má nhìn màu chán đời đó, màu tím nó màu xấu nhất trong bể. Mà cái con Stylo này cũng là mấy con dễ nuôi á, nên là mới setup thì có thể nuôi con này. Nhiều bể mà mấy con khác chết hết, con này vẫn còn sống. Rồi tiếp theo
Rồi con này con tổ chim ha, tổ chim thì tên khoa học nó là Stylophora. Còn nếu mà anh em muốn cái tên tiếng Anh thì nó đúng là tổ chim luôn á, birdnet. Birdnet tổ chim đó ha, tổ chim ha. Birdnet coral. Rồi mình qua tại đại diện tiếp theo ha, là Digitata. Digitata coral. Cái con này thì cái hình thù mọc của nó nói chung là nó mọc, nó thích mọc sao nó mọc, mình thấy nó chả có quy luật gì hết đó. Nó mọc kiểu như kiểu sừng hưu vậy, như sừng hưu vậy nè, nó thích mọc sao nó mọc xấu quá à, nhưng mà cái màu nó cực kỳ đẹp nha, cực kỳ đẹp đó. Và con này mình thấy nó cũng là một dạng dễ nuôi, thường ví dụ như có sự cố là acro chết trước, xong rồi tới Stylo, xong rồi mới tới con tổ chim ha, tổ chim sống trâu như chó vậy. Rồi cái con này thì nó cũng có, mình thấy ở ngoài lại bán là 3 loại màu. Loại phổ biến nhất là cái màu này nè, cái màu này ha, cái thịt nó màu trắng. Rồi có một loại nữa là cái thịt nó màu đỏ luôn, cái này mắc hơn. Thì mình thấy là cái loại này nên có, nó sẽ rẻ và nó đẹp. Và một cái loại nó màu tím ha, này màu tím xấu quá, xấu phải cất. Và cái con này nó không có rẻ nha, nó xấu nhưng mà nó hiếm, nó xấu mà nó còn hiếm nữa, không ai mua á. Đó, thì anh em nào muốn sưu tầm Digitata thì có thể bổ sung con tím, thấy tím xấu quá. Rồi cái con mà nên mua là con màu xanh lá. Đây. Màu xanh lá đây nó hơi xấu. Đây. Má, màu xanh lá của con Digitata là hơi bị đẹp luôn. Nó mình thấy nó màu nó nổi bật kinh khủng luôn. Đó, thành ra là mua con cam nè, con cam, con hồng đỏ này nè. Đó, và con xanh lá, còn con tím xấu quá. Tím xấu kinh khủng. Rồi mình xong SBS ha. Mình qua cái đại diện qua một cái nhóm san hô cuối cùng. Rồi bây giờ mình qua cái loại cuối cùng theo cái cách phân loại của mình ha. Số hàng số 3 NPS. Rồi cái này mình bỏ vô cho nó đủ thôi, chứ cái loại này mình không có muốn chơi, mình không có dự định là chơi cái con này, và mình cũng không có chơi được nó. Rồi con này là con gì? Con này là viết tắt của từ gì? Rồi nó viết tắt của cái từ như thế này: non photosynthetic. Rồi con này là rồi hồi nãy mình nói tới đâu rồi ta? Cái con NBS ha, thì nó là con thì từ photosynthetic này nè, nó là quang hợp ha. Đó, thì bây giờ cái con san hô nó non photosynthetic, nghĩa là con san hô không quang hợp. San hô là nó có hai cái cách để nó nhận dinh dưỡng. Thứ nhất là dị dưỡng, thì nó có thể ăn được, bắt được thức ăn và ăn thức ăn. Thứ hai là nó có thể quang hợp nhờ vào một cái loại tảo khuẩn ký sinh ở trên người con san hô á, thì nó có thể quang hợp theo cái cách giống như thực vật đó. Nhưng mà có một cái loại san hô thì nó lại không có quang hợp được, đó là cái loại này NBS ha. Mình sẽ gọi là con NBS. Thì cái đại diện của nó mình chỉ biết có một loại duy nhất là cái con đùi gà, là cái con này nè. Cái này mình không biết nha, mấy cái loại này mình không rành nha. Nhưng mà cái con quỷ này là đây, con quỷ này là con đùi gà. Hoặc nó còn có cái tên là con sun coral ha, là san hô mặt trời. Hoặc là cái tên khoa học của nó là Dendrophylla. Rồi Dendrophylla coral ha. Rồi thì cái con này nó khác mấy con kia như thế nào mà mình phải để nó một nhóm riêng, thì cái con này nó không quang hợp được. Thì cái chuyện mà nó không quang hợp được nó ảnh hưởng gì tới cách chơi. Nó không quang hợp được nghĩa là anh em phải đút cho nó ăn, còn anh em mà không đút cho nó ăn là nó chết luôn ha. Còn mấy con san hô mà như từ đầu đến giờ nói á, là nếu mà mình không cho nó ăn thì nó sẽ bị yếu, nhưng mà nó không có chết nha, nó sống bằng năng lượng từ quang hợp. Còn cái con NBS á, như ví dụ như con đùi gà này thì bắt buộc phải cho nó ăn, thì nó phải đút cho nó ăn. Mức độ cho ăn thường xuyên như thế nào thì mình không có tìm hiểu, mình không có nhu cầu nuôi con này khác gì nuôi chó đâu mà chết mẹ. Đó, rồi thì cái con này là trong ngày á, buổi sáng á, thì mấy con san hô khác nó sẽ nở, còn nó sẽ ngủ.
đó, nó ngủ ở trạng thái này nè ha. Còn lúc mà tắt đèn á, mấy con san hô khác đi ngủ á, thì nó lại nở ha, nó lại nở, nó bung polyp ra, nó bắt mồi. Thì lúc đó buổi tối là mình phải ra mình cho nó ăn. Đó thì nó là con san hô dị dưỡng, hay nó không quen hợp được, bắt buộc phải cho nó ăn. Nó khác như vậy. Nói thiệt là mình không có nhu cầu tìm hiểu cái loại dòng này, và mình xếp nó vào một cái riêng như vậy thôi, thì cho anh em biết là có một cái loại san hô nó như vậy. Nó là mình gọi nó con NBS ha. Rồi tóm lại là theo cái cách mà mình sẽ gọi ở trong những cái clip sau, và theo cái cách mình hiểu cách đơn giản nhất, đó là sẽ có 4 loại san hô. Thứ nhất là san hô mềm, thứ hai là san hô LBS, thứ ba là san hô SBS, và thứ tư là san hô NBS ha. Thì hai cái này là mình để 2.1, 2.2 tại vì nó nằm trong san hô cứng. Còn con NBS này cứng hay mềm mình không biết nha. Cái khúc này khúc thịt hay khúc gì mình không biết, mình không có tìm hiểu. Đó, nhưng mà thôi, nó mềm hay cứng gì nó cũng cho nó ra một nhóm riêng, nó khác người ta quá mà. Rồi ok, mình hoàn thành cái vụ phân loại ha. Rồi tiếp theo mình sẽ qua một số cái từ thông dụng khác trong bể cá biển. Về san hô thì nó còn một loại san hô nữa mình muốn nói luôn, đó là encrusting. Rồi mình nói sơ ha. Đó, encrusting là cái con san hô mà nó sẽ mọc, nó bám lên, nó mọc lan ra, thì nó sẽ có một số loại encrusting, ví dụ như là con sao băng. Đây, con sao băng là con này nè. Thứ hai là con cỏ, thứ ba là con táo, mà con táo hồi nãy mình nói như con táo xinh gì đó. Đó, đây con sao băng ha. Thì mọi người nhìn thấy cái này là một cái đầu lâu nhựa. Đó thì mình để một cục sao băng lên thì sẽ mọc lan ra. Đó thì cái hình thức mọc gì gọi là encrusting. Đó, mọc lan ha, mọc lan. Rồi. Bây giờ mình sẽ qua một cái từ mà cũng rất là thông dụng ở trong bể cá biển. Đó là từ skimmer. Rồi, thì skimmer ha, skimmer có một số anh em không biết skimmer là cái gì. Thì skimmer là một cái trong bể cá biển á, được dùng để đánh bọt ra. Thì lúc mà anh em gõ cái từ skimmer lên trên Google thì anh em sẽ thấy có một xác suất là nó sẽ hiện ra hình cái lọc ván. Rồi thì tại sao cái lọc ván này bên tiếng Anh nó lại nó tên đầy đủ nó là surface skimmer ha. Nó là skimmer bề mặt, có nghĩa là cái lọc ván. Ở Việt Nam mình thì gọi là cái lọc ván, nhưng mà nước ngoài thì nó là cái surface skimmer. Thì đối với anh em thủy sinh của nước ngoài thì họ sẽ gọi tắt là skimmer luôn. Còn bên cá biển thì mình sẽ auto mình hiểu nó là cái protein skimmer ha. Đó, thì nó sẽ, bên cá biển thì mình sẽ auto mình hiểu nó là protein skimmer ha. Thì từ nay về sau trong những cái clip cá biển thì mình chỉ gọi là skimmer thôi, thì anh em sẽ auto biết là cái này nó là một cái đánh bọt lên, và đánh luôn cả những cái chất hữu cơ, chất thải lên ha, chất thải lên. Trong bể cá biển thì nó là một cái rất là cần thiết. Và cái cần thiết thứ hai của nó là để đưa một lượng lớn những cái oxy, những cái không khí vào trong bể cho các cái loài khác nó sử dụng. Ví dụ như là san hô nè, cá nè, thì cái này nó sẽ đánh bọt lên và nó sẽ hòa tan cái oxy vào trong bể cho các cái loài động vật ở trong bể nó sử dụng ha. Đó thì này là skimmer, thì từ nay về sau mình sẽ gọi là skimmer thôi. Thì trong một cái clip mà liên quan tới nội dung cá biển á, mà gọi skimmer thì sẽ auto hiểu là cái protein skimmer ha. Rồi một số cái từ khác là trong bể cái gì vậy? Rồi một số cái từ khác bể cá biển. Rồi bể nước mặn và bể san hô. Rồi ba cái từ này á, nếu mà bên nước ngoài á, khi mà họ chơi cái môn này thì họ sẽ phân biệt. Còn đối với mình á, thì mình không có phân biệt. Là trong một cái clip á, mình gọi búa xô hết, mình gọi bể cá biển, mình gọi bể nước mặn, bể san hô, thì nó đều chỉ chung một cái loại bể mà mình đang chơi, nghĩa là vừa có cá vừa có san hô ha, vừa có cá vừa có san hô, thì mình gọi một trong ba cái từ này mình gọi búa xô hết. Còn ở bên nước ngoài á, thì họ sẽ phân biệt ra, tại vì á, một cái bể mà nuôi cá biển á, thì cái cách chăm sóc nó sẽ khác. Nó có bán cái loại muối riêng cho cá biển luôn
không phải, nó có bán cái loại muối riêng cho bể chỉ nuôi cá nữa ha. Thành ra là ở nước ngoài thì nó sẽ phân biệt ra là có bể cá biển đó và bể nước mặn ha. Bể nước mặn thì nó sẽ có san hô và có cá luôn, còn bể san hô không thì mình thấy hình như chưa có. Thường bể san hô là bắt buộc phải có cá để nó tạo thành một cái cộng đồng á, còn mình chưa thấy cái bể nào mà chỉ có san hô đó. Còn cái bể chỉ nuôi cá thì có nha, có nhiều lắm nước ngoài nó cũng nuôi cũng có đó. Còn trong khuôn khổ những cái clip của mình á thì mình gọi búa xôi ha đó. Còn nước ngoài thì họ sẽ phân biệt ra, ví dụ như nước ngoài ví dụ như người ta gọi reef tăng đó. Ví dụ như khi mà người ta gọi reef tăng thì reef là cái rạn san hô ha. Thì một khi mà người ta đã gọi reef tăng rồi á thì trong bể chắc chắn phải có SBS nha, tại vì SBS nó mới tạo thành được cái rạn san hô. SBS nó mọc nhiều nó mới tạo thành cái rạn san hô mà tự nhiên á. Thành ra khi mà người ta gọi reef tăng á thì nhiều khả năng là người ta đang nói đến một cái bể có nuôi SBS ha. Rồi còn ví dụ như người ta gọi là bể mix tăng thì là cái bể mà nó sẽ đó, một khi người ta gọi mix tăng á, thì là một cái bể mà nó kết hợp giữa san hô mềm và san hô cứng ha, thì gọi mix tăng. Còn ví dụ như người ta gọi là SPS tăng á, thì nó sẽ một bể chuyên san hô cứng, cái điều kiện chăm sóc nó sẽ khác đó. Rồi còn thì cũng tùy, cũng giá mã loại ha. Rồi đó là một số cái từ mình sẽ gọi thì mình muốn thống nhất là mấy cái từ mình sẽ gọi búa xua, mình không phân biệt. Rồi ví dụ như khi mà mình gọi đa lượng ở trong bể cá biển, đa lượng ha, đa lượng thì khi mà mình gọi đa lượng là mình đang ám chỉ ba cái nguyên tố canxi, magie và KH ha. ba cái thông số này, canxi, magie, KH là ba cái thông số lớn ở trong bể. Thì ở Việt Nam người ta sẽ dùng cái từ gọi là ba nguyên tố cơ bản thì vậy. Rồi ba nguyên tố cơ bản ha, nó dùng ba nguyên tố cơ bản cái gì á, nói chung là ba nguyên tố này là ba nguyên tố lớn nhất ở trong bể, ba cái thông số lớn nhất ở trong bể ha, và cần kiểm soát. Rồi thì thường nếu mà mình gọi đa lượng thì ý là mình nói đến canxi, magie và KH. Rồi ngoài ra thì nó có vi lượng là tất cả những cái gì còn lại ha, những cái chất còn lại. Mình nhớ hình như đâu 6-70 chất gì phải, 6-70 hay 4-50 chất gì đó. Micro là tất cả những cái chất còn lại như boron rồi mấy cái chất gì ở trong bảng tuần hoàn hóa học á, đồng, mangan, sắt, diềm lâm, mấy cái đó là vi lượng hết ha. Rồi khi mà mình dùng từ nitrat có nghĩa là mình đang nói đến NO3. Cái này chắc anh em nào cũng biết rồi, chơi thủy sinh thì sẽ auto biết nitrat ha. Rồi nếu mà mình gọi nitrat hoặc là gọi NO3 thì đều là chỉ cái này, một cái chất hóa học tương tự nitrit là tương đương với lại NO2 ha. NO2 và nitrit là một thứ. Rồi ammoniac hoặc là ammoni là NH3. Rất là độc trong bể cá biển, chắc đầu ngành, đầu của cái chu trình nitơ là NH3. Rồi mình gọi phosphat thì nó sẽ là BO4, mình có thể gọi là BO4 hoặc là phosphat ha. Phosphat là một cái thông số mới nổi. Rồi phosphat ha. Rồi tiếp theo từ cuối cùng ha, một cái từ cuối cùng trước khi mình kết thúc clip ở đây, đó là cái từ lò ha. Từ lò, rất là nhiều anh em vừa mới nhảy vào bể cá biển thì sẽ thắc mắc lò là cái đéo gì, tại sao lại có cái lò. Lúc mà mình gõ cái lò ở trên Google Image nè, Google hình ảnh thì nó ra cái lò nướng, mà thực ra cái lò bên bể cá biển là cái gì? Nó là một cái mà nước chảy qua thì gọi là cái lò. Đây mình sẽ ví dụ ở nước ngoài thì nó gọi cái lò là cái reactor ha. Reactor thì nó là cái lò phản ứng. Reactor, mình gõ reactor nó cũng không ra đâu, mà mình phải gõ cái lò đúng cái công dụng của nó. Ví dụ như muốn khử nitrat thì mình sẽ dùng biopellet đó. Biopellet là cái vật liệu ở trong lò, một cái dạng vật liệu ở trong lò đó, thì nó sẽ ra cái lò biopellet cho mình ha. Đây cái lò thì
thì nó cũng có nhiều loại lò. Thứ nhất là cái lò mà đầu in với đầu out đều nằm ở trên luôn á, thì một đầu in á, thì nó sẽ vào đẩy xuống dưới đáy và nước nó đầy lên thì nó ra đầu out ha. Còn một cái loại nữa là cái bơm nó để dưới đáy, thì nước nó vào lò thì nó sẽ đẩy lên trên và nó tràn ra ngoài. Nói chung là cứ đầu nước vô đầu nước ra ở giữa đây vật liệu thì gọi là lò. Rồi ví dụ như lò bell pellet thì ở đây đó, này nhỏ quá vậy, đây lò bell pellet ha, đó thì vật liệu là bell pellet. Thì khi mà nước đi qua nó sẽ mài mòn những cái bell pellet này và nó tạo ra thức ăn vi sinh. Thì vi sinh nó sẽ sử dụng thức ăn và nó sử dụng luôn cái NO3 dư trong bể và nó dần giảm NO3 ha. Đó thì gọi là bell pellet. Rồi tương tự, ví dụ như mình sử dụng lò vật liệu là phosphat, vật liệu để giảm phosphat, ví dụ như là Rowaphos. Đó thì nó cũng sẽ ra cái hình cái lò cho mình, nhưng mà cái lò này nó cũng tương tự như cái lò bell pellet thôi, nhưng mà mình sẽ chỉnh cái bơm, chỉnh cái luồng, chỉnh cái dòng nước, chỉnh cái lưu lượng lại cho nó phù hợp với lại cái vật liệu xử lý phosphat. Đó, ví dụ như là một cái lò Rowaphos ha. Rowaphos thì vật liệu xử lý phosphat thì nó sẽ có dăm ba loại, ví dụ như là Ultraphos. Rowaphos thì nó là màu đen, Ultraphos thì nó sẽ là màu trắng. Thì một trong hai cái này là một cái góc sắt, một cái góc nhôm á. Mình không biết cái nào là cái nào, tại vì trong bể của mình thì mình sẽ không có sử dụng mấy cái vật liệu này nên mình không có tìm hiểu kỹ ha, nên em tự tìm hiểu thêm. Rồi tiếp theo là lò gieo. Lò gieo biết cái lò này mình có ngoài kia và mình có cái clip so sánh hai cái lò luôn, thay lò ha. Đó là lò gieo thì nó sẽ có thêm một cái cần nữa để đảo đá gieo. Một là nó có thêm cái cần, hai là nó có thêm một cái máy đây. Đây cái máy này nó sẽ lắc. Cái này không phải cái bơm đâu nha. Cái bơm là cái bơm nối vô đây nè. Còn cái máy này là cái máy để đảo đá gieo đó, thì nó sẽ auto. Mình đang sử dụng một cái auto mà auto bằng bơm. Đó, như cái này là lò gieo auto ha. Thì ở giữa sẽ để đá gieo ha, để đá gieo ở giữa. Đây là lò gieo. Ngoài ra cái lò cuối cùng mình muốn giới thiệu đó là cái lò rong. Lò rong. Đó, thì lò rong thì ở đây nó có một cái hình cực kỳ trực quan luôn, rất là may mắn. Đó, thấy được rong giữa luôn ha. Đó, lò rong thì sẽ nuôi rong bằng đèn bật, cái thời gian nó chiếu sáng rất là dài như là dài ngang với lại gần ngang với lại thời gian của một ngày luôn á. Cái này mình không có rành, mình không có tìm hiểu thì mình không có chơi ha. Thì khi nào mình chơi mình sẽ giới thiệu cho mọi người. Đó thì rong thì nó sẽ phát triển và nó sẽ hấp thu NO3-BO4 ha. Rồi ngoài ra nó còn giúp ổn định pH nữa, ổn định pH ở trong bể nữa, thì nó là lò rong. Thì đây là một phương pháp để kiểm soát NO3-BO4. Đó thì rong nó sẽ nằm trong đây và ở ngoài nó sẽ lắp một cái đèn. Thì lò rong thì mình giới thiệu sơ là nó có hai loại, nó có hai form. Thứ nhất là cái lò này nó sẽ rất là phổ biến. Đó thì cái đuôi này nó là cái bóng đèn cắm vô giữa nè. Đó thì rong mình sẽ gắn rong xung quanh cái bóng đèn. Đó thì nước nó sẽ đi qua thì rong nó sẽ hấp thu chất dinh dưỡng và nó mọc nhiều lên ha. Thì khi nào mà rong nó mọc nhiều đầy lên nè thì mình dục bớt, mình chừa lại vài cọng thôi. Đó rồi cho nó mọc tiếp. Và nó cứ mọc vậy hoài và nó sẽ giúp mà kiểm soát các cái chất NO3-BO4 thứ cấp rồi đó trong bể cho mình ha. Rồi, đây là một form. Cái form thứ hai là của ông Tunzen. Ông Tunzen này ông làm cái lò lúc nào cũng khác người hết đó. Đó thì cái này là lò rong. Nhưng mà cái đèn lúc đó cái đèn để ở ngoài ha. Cái đèn để ở ngoài, nước nó sẽ vào đầu này. Thì dưới đây nó sẽ thiết kế một cái đĩa. Nước nó sẽ đi vào như thế này và nó sẽ xoay và nó đảo cái rong trong đây thành một khối, nó cứ trôi, nó cứ quay nè. Và tất cả rong trong này nó sẽ tiếp xúc được với lại cái ánh sáng đèn ở ngoài đây ha. Tiếp cận được với cái ánh sáng đèn, cái đèn để ở ngoài để một phía thôi, nhưng mà cái rong ở trong nó đảo. Đó thành ra là rong nó sẽ tiếp cận được. Còn cái cơ chế của cái lò rong này á thì cái đèn nằm ở giữa ha, rong thì gắn xung quanh. Đó thì cái nào cũng được. Mà cái này mình thấy đó đúng là cái ý tưởng độc địa thiệt chứ. Rồi ok. Rồi đó là một số cái từ mà mình có nguy cơ là mọi người sẽ không hiểu. Tại vì những cái từ như là lò đồ á thì bất cứ cái clip nào á thì anh em xem ở kênh nào của người Việt Nam mà nếu mà làm về cái biển cũng sẽ nói về cái chuyện lò thì mình sẽ rất là khó chịu. Mình không biết được lò là cái gì, ví dụ vậy. Hoặc là mình không biết được LPS là cái gì, SPS là cái gì, cũng khó chịu lắm.
Rồi lúc mà lên mạng anh em tra nó sẽ ra búa xô hết. Ví dụ như hồi nãy mình nói con soft coral, ngay cái hình đầu tiên nó lại là con diêm. Mình cũng đéo hiểu luôn, không biết tại sao mà có con diêm soft coral, mình cũng không hiểu nữa. Trong khi con diêm á là nó có cái xương và nhiều khả năng là nó được xếp vào LBS hơn, cái khả năng nó xếp vào LBS cao hơn, mà không hiểu tại sao lúc mà tra trên Google thì nó sẽ lại ra hình cái con đó ha. Đó, đây con diêm nè, mình bấm LBS thì nó sẽ ra con diêm ngay. Diêm là mấy con rất là cơ bản của LBS luôn đó, nhưng mà không hiểu tại sao lúc mà bấm soft coral thì nó ra con diêm ngay đầu tiên. Nó còn ghi là diêm mềm nữa, thì nhiều khả năng nó là một cái con diêm mềm thiệt, cái này mình không rành. Nhưng mà vô tình nó làm cho cái người nào mà mới chơi sẽ bị hoang mang, không có biết là tại sao lại gọi là con diêm là san hô mềm, rồi có người nói con diêm là LBS thì tùm lum la đó. Thì mình thống nhất cái cách mà mình sẽ gọi nó trong các cái clip của mình thôi, còn đúng hay sai thì mình không có tranh luận ha, tại vì giờ tranh luận vô ích đó mọi người. Đó, một cái ví dụ đó là đơn giản, mình bấm soft coral cái nó ra con diêm vãi nồi. Thì nó rất là nhiều cách phân loại, có người phân loại nó nằm như thế này, nằm như thế nọ, rồi có con nó lại có tính chất của cả hai nhóm, nó nằm cả hai nhóm luôn, ví dụ vậy, rồi tùm lum la. Thì nói chung phiền lắm, mình không có tranh luận mấy cái chuyện đó. Mình chỉ muốn thống nhất cái cách mình gọi các clip sau để mọi người dễ hiểu, và cái cách mình gọi nó cũng khá là phổ biến chứ không phải là ấy đâu ha, không phải là dị dạng đâu, mọi người cứ yên tâm, nó sẽ đúng 99% đó. Còn ai mà phân loại kiểu khác thì tùy. Ví dụ như con Zoa nãy mình có nói, nhiều con Zoa coral thì sẽ có một số cái bài mà người đọc search rất là nhanh chóng ở trên Google, thì mọi người sẽ ra một số bài nói phân tích con Zoa không phải là san hô. Nhưng mà thôi vậy phiền đó, mình gọi nó san hô mềm đi ha. Mình thấy cái tính chất nó rất là giống san hô mềm thì gọi nó san hô mềm. Rồi ví dụ như con LBS thì nó là san hô cứng nha, mình sẽ gọi nó là san hô cứng. Nó là san hô cứng, nhưng mà thường là mình sẽ không có kêu là san hô cứng đâu, mà mình sẽ gọi luôn là LBS. Thì con này là rất là dễ. Ai mới chơi thì cứ nghĩ nó là san hô mềm, đúng là nó mềm thiệt, nhưng mà nó có xương ở dưới, mình gọi nó san hô cứng ha. San hô cứng, nhưng mà nói chung là cứ gọi là LBS là chắc ăn nhất. LBS, SPS, san hô mềm đó, 3 loại vậy thôi, đơn giản ha, không có cần phải cầu kỳ. Rồi ai muốn cầu kỳ hơn nữa thì tùy mọi người muốn chia sao chia, mà mình đi tranh luận mấy cái chuyện đó mệt lắm. Tự nhiên đi tranh luận mấy cái chuyện đó trên mạng nó không đâu lắm mọi người, vô nghĩa. Rồi vậy là mình đã hoàn thành cái clip này. Cũng mong giúp cho những anh em nào mới chơi với lại cái thú vui san hô cá biển thì sẽ biết được những cái từ như thế này ha. Thực ra cái môn này thì nó bao la lắm, nó nhiều thứ linh tinh lắm, nhiều thứ nhỏ mênh mông lắm anh em, mênh mông lắm. Thủy sinh cũng mênh mông, nhưng mà thủy sinh thì nếu mà mình chơi đơn giản vẫn được, còn cá biển thì gần như không chơi đơn giản được luôn á. Chơi đơn giản cũng được nhưng mà nó cũng ở mức độ đó thôi đó. Còn những cái từ vựng thì nó rất là nhiều ha. Rồi cảm ơn anh em đã theo dõi clip này đến đây ha. Mong mọi người tiếp tục ủng hộ channel của mình bằng cách like, share, subscribe, comment giúp mình ha, hỗ trợ mình. Mình sẽ có động lực để làm thêm các clip tiếp theo với cái nội dung tiếp theo, có thể là chia nhiều tiền hơn nữa ha, càng nhiều tiền thì càng có nhiều đồ. Này mênh mông lắm nè, môn này mênh mông lắm đó. San hô mênh mông lắm, mua biết chừng nào mới hết các loại san hô ha. Thì anh em mà ủng hộ càng nhiều thì mình sẽ tốc độ ra clip nó sẽ càng nhanh. Còn hiện tại thì mức độ ủng hộ nó còn ít á, mình mới làm mà, thành ra mình sẽ cố gắng duy trì 1 tuần 1 clip hoặc là 2 tuần 1 clip ha, tùy theo cái mức độ mình có thời gian cuối tuần không. Có những tuần mình có thời gian cuối tuần, có những tuần mình không có thời gian cuối tuần, thành ra là mình không có edit clip được ha. Mong mọi người ủng hộ. Nếu mọi người ủng hộ nhiều thì có lẽ là mình sẽ thức khuya để mình edit mình edit nhiều clip và mình up lên hơn. Rồi cảm ơn anh em, tạm biệt.